These are the animals that cannot be found beyond Vietnam. Đây là những cái loài động vật mà đặc hữu của đường Trường Sơn mà không thể nào tìm thấy được ngoài Việt Nam. The birth and rebirth of nature taught me that nothing doesn't mean nothing or empty. Ở đây á, cái việc sinh ra và cái việc tái sinh của thiên nhiên đã dạy cho diễn giả biết rằng là cuộc sống luôn luôn có những sự tiếp diễn chứ không phải là một sự mất đi vĩnh viễn. Cái này sinh ra, cái này mất đi thì lại có các sinh ra tiếp tục như vậy. Leave nothing behind is a life philosophy that I'm pursuing. 10 years ago, I saw an artwork by Tatsuo Miyajima in Japan during our company trip. Here you see the cycle of 9 to 1 keep on repeating. These are lives, just as all of us here in this room. Zero doesn't appear here. Không để lại gì phía sau là một trong những triết lý của cuộc sống mà cô ấy đã nghiệm ra từ cách đây hơn rất là nhiều năm rồi. Zero means death, and death doesn't mean absence. Nature is about life and death reanimating in a countless natural flow. A void will leave a new beginning to other lives. A fallen tree doesn't disappear. Its life exists in another forms. Con số 0 thì có nghĩa là cái chết, nhưng mà cái chết thì lại không có nghĩa là vắng mặt. Các cái khu rừng thì là kết nối cái cuộc sống với nhau và đại diện cho cả cuộc sống và lẫn cái chết, và nó diễn tả một cái dòng chảy không có ngừng nghỉ của thiên nhiên. Một cái cây khi mà nó ngã xuống thì nó không hề bị biến mất đi, mà cái cuộc sống của nó là nó vẫn tồn tại nhưng nó sẽ biến thành cái dạng khác, ví dụ như là than hay là trầm tích gì đấy. Yeah. Hence, zero is not only emptiness or nothingness, but also swollenness or explosions. In other words, zero incorporates two diametrically opposed meaning. It indicates that this void is invisible, yet packed with energy. It also means infinite possibilities around us. Ở đây con số 0 có thể diễn tả được cái sự gọi là vĩnh hằng và vô tận của cái không gian mà xung quanh cái thế giới của mình. Dang Vo, Danh võ. Yan Vo is a Vietnamese conceptual artist who often make new objects out of the old one, giving new meanings to objects that are around his life. Just like the stories I'm telling here, it contains Mr. Tong, Na, Rosie, the people I met and the food I had and the places that I visited in Vietnam in just 2 days. It gives new meanings to my life. Danh võ, một cái kiến trúc sư theo cái trường phái là sắp đặt, là ông đã tạo ra những cái hơi thở mới cho những cái vật thể khi mà ông sắp đặt. Thì khi mà ông sắp đặt cái vật thể này thì nó tạo ra những cái ý nghĩa mới trong cái cách sắp đặt. He bought an abandoned house in Germany. He allows nature to be part of his studio for him to sense the seasons and the subtleness in nature. He bought a house for a clay stove also. He thinks that it will be a place where people could gather. In the winter, everyone is automatically drawn to its warmth. So, stimulation of body in physical and mind in metaphysical makes me rethink the term rewilding. Có nghĩa là cái sự miêu tả của cơ thể về mặt vật lý, về mặt thể chất cũng như là ý thức thì đã làm cho diễn giả nhớ lại về cái khái niệm mà tái hoang dã hay còn gọi là rewilding. During the COVID, as Mina said, everyone is trying to escape to the nature. Camping became popular. I was fascinated by this lifestyle to survive in nature with minimal necessity to reconnect to nature. Trong suốt cái thời gian đại dịch cũng như là sau đại dịch thì cái nhu cầu mà kết nối lại với thiên nhiên trở thành ngày càng tăng lên. Cho nên đây là cách để mà họ reconnect, có nghĩa là kết nối lại với thiên nhiên thông qua cách mà họ đi du lịch hoặc là cắm trại vân vân, thì mình gọi là phượt. I learned about this trendy activity in Vietnam. Flirt. Yeah, so it does sound like flirting with nature. Okay, phượt cùng với thiên nhiên, flirt with nature. Yeah.
So you pack everything you need in a bag, carefully pick what you need, Yes. and leave only the pure necessity to survive. Đây là những cái vật mà bạn cần phải có khi mà bạn đi du lịch theo kiểu phượt. Similar to digital nomads, they do not need a fixed place. They prefer to wander around the world with a laptop and a Wi-Fi. Yes. Then you can go because it's on the Vietnamese already. Instead of buying instant products, maybe we can design products that allow us to immerse into nature now and let the nature resonate with us. Với một cái phong cách sống rất là mới và hiện đại, chúng ta có thể nhìn thấy rất là nhiều những cái vật dụng hiện đại xuất hiện ở trong cái cuộc sống của chúng ta ngày nay. These philosophies were integrated into one of our recent projects. We have helped to develop stronger branding of building spaces through placemaking. In this project, we encourage people to bring their own furniture and eating utensils into this living room. Cái triết lý mới nhất này thì cũng đã xuất hiện trong cái thiết kế mới nhất của chúng tôi. Thì chúng tôi cho phép là con người có thể mang những cái vật dụng cá nhân của họ vào trong cái môi trường sống hoặc là môi trường làm việc của họ. We designed a wall to hang the foldable furniture. We started to look into collaboration with other brands like Snow Peak or Decathlon. Yes. There's always endless opportunity. We can design the program, the furniture, the room, everything. But ở we đây leave thì chúng ta có nothing thể behind. thiết kế mọi thứ ở đây. Yes. I once watched a documentary about Dato Ando, and he said, if you felt cold in the house I designed, wear more. Well, we are not Ando. Instead, we are thinking there is opportunity. Maybe we can also create clothes, but of slow fashion. Đối với Takao Ando thì ông ta nói rằng là nếu bạn cảm thấy lạnh ở trong một ngôi nhà mà tôi thiết kế thì hãy mặc thêm. Nhưng mà chúng tôi sẽ thiết kế theo một kiểu khác mà không giống như Takao Ando. We see design fields are changing. There is more than one thread that we can look at. Some of the architects firms in Vietnam design their buildings such that they activate one's senses by bringing greeneries, sunlight, wind, or even rain in. Ngày nay các cái kiến trúc sư ở Việt Nam thì họ cố gắng mang thêm những cái chất liệu xanh và sinh thái vào trong cái ngôi nhà. Ví dụ như các bạn có thể nhìn thấy ở trong những cái bức ảnh này, họ cố là dành cho những cái khu vực mà để trồng cây hoặc là thiết kế xanh vân vân. How nature brings us together while implying how we design to live with nature. Ở đây chúng ta sẽ bàn tới là cái cách mà chúng ta sẽ thiết kế một cái vật dụng hoặc là một cái nơi nào đó để làm sao chúng ta có thể chung sống với lại thiên nhiên. Japanese are into 2 to 3 days escape into the woods every month. They come with the concept of sharing a cabin in nature. You bring your own necessary items every time you go in. You pack the things that you think will make you survive through these design cabins located in nature. It is this experience that assists one to reconnect to the primal life, so light that everything is in your bag. Đây diễn giả muốn truyền tải một cái thông điệp là khi mà chúng ta nhận thức hoặc là chúng ta trải nghiệm về cuộc sống ở trên thế giới, về cái sự tồn tại của cuộc sống của chúng ta, thì chúng ta nên có sự chia sẻ với nhau. Today, Vietnam can be beyond manufacturer for other countries. Yes. You can go ahead. Look at the gallery here, and together with all the designers here, perhaps we can collaborate and do something together to venture into the unique land of Vietnam and bring creativity into our daily life. Chúng ta cũng có thể mang cái sự sáng tạo vào trong những cái cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Việt Nam cũng có thể thiết kế và mang các cái nhãn hiệu sản phẩm ra trên thế giới. Here I put out 2 cabins that I really love. Olaf Eliasson's C.space observatory is a shrine to feel the sun movement for a day. Ở đây thì tác giả đưa ra
hai cái thiết bị để mà có thể mà cô ấy yêu thích để mà cảm nhận được cái sự chuyển động của mặt trời trong vòng một ngày. Mark Dion's Bird Observatory hut invites one to learn the other beings that around us. To me, both the cabins are expressing the climatic and ecological breakdown. They are the catalyst to rewild us in our daily life, how nature brings us together, how to live with other beings, and how to feel the universe. Đây cũng là những cái thiết bị, đây cũng là một trong những cái thiết bị khác để mà diễn tả là cái cách để mà thiên nhiên mang chúng ta lại gần nhau hơn, làm sao để mà sống chan hòa với lại những người khác, và làm sao để chúng ta cảm nhận được cái vũ trụ xung quanh chúng ta. Lastly, I'd like to share a project in Puerto Rico, Hảo i NG National Park. It is a project about exchanging with different tribes. Và cuối cùng chúng tôi cũng muốn chia sẻ về một cái dự án mà chúng tôi đã thực hiện ở cái vùng rừng ở Puerto Rico. The island experienced a devastating Hurricane Maria in 2017. Sandra was the only city that continued supplying electricity for medical usage through their renewable energy infrastructure. That strike one to be aware of the importance of renewable energy. Chúng ta có thể thấy là cái sự ảnh hưởng của bão, trong cái cơn bão mà Maria vào năm 2017 thì đã biến một cái vùng rừng rất là rộng lớn ở trong cái khu vực mà công viên quốc gia trở thành hoang tàn như thế này. During the hurricane, there was an exchange too. Here you see house in the sea and ship on the land. Thì chính từ những cái thảm họa và thiên tai mà đặc biệt là cơn bão Maria đã tạo nên một cái sự gọi là chuyển biến rất là ngược đời. Nhà thì lại ra khu vực biển, còn tàu thì lại vào trong khu vực đất liền. We are using these treasures that sea left behind on land as part of our design elements for people to sense the once exchange moment of land and sea. Chúng tôi sử dụng những cái mẫu vật như thế này để mà có thể cho những cái người mà xem chúng ta biết được là cái sự thay đổi của biển cả nó giống như thế nào, và sự tác động của chúng ta tới biển cả cho tới nay là nó như thế nào. According to the study, we understand that mongoose, this guy, is an invasive species in the island that causes a few species into extinctions. To small animals, a small stone gut like this might be a saving ground. Đối với những cái con vật giống như là con mongoose như vậy thì các bạn có thể thấy ở đây là đối với những cái con vật là có kích thước nhỏ thì những cái khúc mà ghép như vậy đó, thì nó sẽ trở thành một cái vùng đất để mà sinh tồn. Có nghĩa là những cái con mongoose này nó sẽ tìm những cái lỗ ở dưới đất á, để mà nó trốn tránh khi mà có kẻ thù, hay là tìm cách để sinh tồn, tránh ánh nắng mặt trời hoặc là gì đấy. Here we see opportunities in expressing through digital too. A feature is designed to bridge both technophiles and nature lovers to view through a refuge for small animals. One can drive a little robot into heaps of rock to hunt treasures and encounter the small animals. Họ cũng cố gắng là dùng những cái kỹ thuật rất là tiên tiến để mà chúng ta có thể quan sát hơn, được cận cảnh hơn hoặc là chi tiết hơn những cái sinh vật mà xung quanh chúng ta. In reality, it is a point of exchange of ecology level and the technology level. We can't deny today is a hybrid world where ecologists have been using technology to survey the land. When the micropods go into the labyrinth, it is a race game between human and nature and technology. We hope these little installations will assist not only the small animals, but also to rewild humans' consciousness for the ecology. Ở trên cái hình mà ở slide hiện tại thì các bạn có thể thấy được cái sự kết hợp giữa thiên nhiên với lại công nghệ và cả những cái sinh vật xung quanh. Thì ở đây họ sử dụng một con robot rất là nhỏ, kích thước nhỏ để mà có thể đi vào trong sâu những cái loại sinh thái ở đây, cái thảm thực vật và động vật, nhưng mà lại không gây hại gì cho cái thảm sinh vật ở đây. No matter how small the space is, there is implosion of life and flow of energy. It is a universe, and that is where we want to revolve. Ở đây thì cái biểu tượng mandala cũng là một trong những cái biểu tượng mà rất là
đặc biệt cho cái việc mà họ muốn nói về việc mà tái hoang dã ở trong vũ trụ của chúng ta. Thank you. Cảm ơn vì đã nghe bài thuyết trình. Chị ơi. I don't know. We don't need this for the Q&A sessions, right? Thì tiếp theo chương trình sẽ là phần Q&A. Nếu như là khách mời tham dự có những cái câu hỏi gì thắc mắc về phần trình bày của 4 diễn giả của chúng ta thì có thể đặt câu hỏi trong phần này ạ. And thanks for your sharing. So please invite you to the stage so we can start the Q&A session. Yes. And also, I will invite the Mr. Phạm Anh Tuấn, the president of Vietnam Society of Landscape Architectures, will join the Q&A sessions as well. And now the stage is yours. Sorry. Và chương trình cũng có một cái phần livestream, thì đối với những khách mời nào mà không thể tham dự chương trình thì có thể đặt câu hỏi ngay trên phần livestream đó. Ban tổ chức sẽ chuyển lời của các vị của mọi người tới các vị diễn giả. Mọi người mạnh dạn nha. Cái này là mình giao lưu, ví dụ như trong cái bài thuyết trình mới nãy á, là các anh chị có bất kỳ một cái câu hỏi nào hoặc thắc mắc họ muốn giao lưu với lại là các anh chị thì mình cứ đứng lên đặt tiếng Anh cũng được, bên mình sẽ hỗ trợ phiên dịch qua tiếng Việt cũng được, bên mình hỗ trợ phiên dịch qua tiếng Anh, hoặc là các anh chị có thể giao lưu trực tiếp bằng tiếng Anh cũng được ạ. Trước khi mọi người có câu hỏi thì cũng muốn chia sẻ. I would like to introduce some more about the diversity in Vietnam. Ở Việt Nam chúng ta có khoảng hơn 13.000 loài thực vật, có khoảng gần 11.000 loài động vật và gần 11.000 loài sinh vật biển. Tức là chúng ta có thể thấy là Việt Nam chúng ta rất đa dạng về mặt sinh học, và vì cái đặc tính của chúng ta là cái giải đất hình chữ S rất là dài, và chúng ta có rất nhiều cái nấc về địa lý khác nhau. Chính vì cái thảm thực vật như vậy nó sẽ rất là đa dạng, giống như các bạn có chia sẻ. Và chúng ta cũng nghe rất nổi tiếng cái bài hát Đồng Chiều Sơn Đông Chiều Sơn Tây, đúng không ạ? Bên nắng đốt bên mưa quay, tức là có một bên thì sẽ rất đa dạng. Hết rau rồi em có lấy anh không, kiểu dạng như vậy. Có nghĩa là chúng ta rất đa dạng về mặt sinh thái ở mỗi một đới thực vật khác nhau. Chính vì vậy mà cái việc các bạn chia sẻ ở đây về câu chuyện tái tự nhiên, tái cấu trúc tự nhiên vào trong đô thị, chúng ta thấy là chúng ta có rất nhiều cơ hội để chúng ta biến cái tự nhiên của chúng ta vào trong đô thị. Và cái hay của chúng ta nữa là chúng ta có thể tạo ra những thực vật bản địa, đúng không ạ? Tạo ra những hình thái không gian kiến trúc cảnh quan rất là đặc trưng cho từng vùng miền. Thì cái đó nó sẽ đem lại tính thực rất là cao, và nó tạo ra tính đặc trưng riêng mà chúng ta vẫn có nhiều bài hát đã nói về câu chuyện đấy rồi, đúng không ạ? Ví dụ như hoa phượng đỏ của Hải Phòng, tức là nó có những loài thực vật rất là đặc trưng. Hay là Hà Nội là hoa sữa. Nhưng mà nếu như chúng ta làm sai cái đó thì chúng ta lại phải trả giá, đúng không ạ? Nếu như có bài hát là hoa sữa nồng nàn đầu phố đêm đêm, tức là một cái cây hoa sữa thì nó sẽ tạo ra một cái hương thoang thoảng, đem lại tính hấp dẫn. Nhưng mà nếu như chúng ta tạo thành con đường hoa sữa thì không ai sống nổi. Đấy là câu chuyện thật mà chúng ta thấy là nếu như chúng ta design, chúng ta đưa vào thiết kế mà chúng ta không hiểu được bản chất câu chuyện thì sẽ rất khó. Đấy là lý do là chính các bạn cũng đã chia sẻ những cái bài học thực tế của các bạn, những cái dự án các bạn đã đưa vào nghiên cứu cái tính bản địa, đưa vào trong công trình cảnh quan như thế nào. Thì đó là một cái rất hay, nên rất mong là chính quý vị ngồi đây có thể có những câu hỏi từ cái băn khoăn của mình, đúng không ạ? Vì ví dụ như chúng ta đưa mà chúng ta không hiểu về hệ sinh thái, chúng ta không hiểu về quy luật vận động tự nhiên thì chúng ta có khi lại phá vỡ cấu trúc, vì bản thân nó là quá trình đang tự hình thành và tự phát triển.
một cái dự án mang tính tự rewilding như vậy thì nó phải mất khoảng 20-30 năm. Chứ chúng ta không đốt cháy được, nhưng mà liệu chúng ta có chờ cái việc đấy không? Hay là chúng ta rất muốn trồng cây to ngay đường để chúng ta nhìn thấy bóng mát, hay chúng ta rất muốn đưa các con vật mới vào trong đô thị. Và cũng có những hình ảnh như là Mina cũng đã chia sẻ là có những hình ảnh là con khỉ nó leo lên, nó lấy cái thứ này, con hồng hoàng nó cặp cái kia, nên tức là nó sẽ disturb, đúng không? Nó sẽ sinh ra những vấn đề mà có thể gây ra xung đột lại với chính cái cuộc sống của chúng ta. Vậy thì đấy cũng là cách gợi ý để có thể có những câu hỏi của quý vị với vị diễn giả đây là câu chuyện tái hoang dã rewilding. He said that Vietnam Chinese spread extends over 15 latitude and has a great fauna and flora. And the questions come to this seminar is how to integrate rewilding your philosophies of design into Vietnam context to make it work. Okay, do you understand? Because the fact that we have a lot of species, different kind of species, different location, and different diverse the level of the terrain. So how we can improve, how we can use the native species in different city to be more nature, but it doesn't disturb to our life. So, I mentioned about the Mina video when monkey and bird disturb our life. So maybe we can live together, but to make the life more suitable, more comfortable. I think this is an interesting question. So we learn from the East that in life you actually try to live together. Try to live together needs a lot of design, needs a lot of thinking, needs a lot of survival instinct. So for example, we mentioned the building should be designed such that the handrail, the monkey find it difficult to climb. But some people like to follow the West of let's destroy the monkey. So it is a very difficult period because we have, as a human species, been destroying nature. So the reason why everyone finds it difficult has nothing to do with anything else except our habit. So we think we should not design because of a monkey. We should destroy the monkey. So this is something that is about the thinking. So I can't answer also about plants in Vietnam because it's a very big range. It's really interesting. But I can answer it in a way how we learn. We are landscape architects. So if you go to the nursery in Singapore, there are very few plants that actually come from Singapore. Why? Because everyone thinks that whatever they see down there is nature. But human has selected based on some kind of aesthetic that is built for a very long period of time. Things will change. Actually, when I look across here, there are very young people down here. So it's a very different generation operating as well. It is actually for us to reach out to both my generation, the millennials, Gen Y, and also to reach out to the Gen Z, because we are all human, and it is only through design that you can tie everything up together. Ý chung của tác giả ở đây là đối với cái việc mà chúng ta có thể nói về kiến trúc á, thì là để mà sống chung được với nhau như vậy thì rất là khó. Cái quá trình để mà chúng ta có thể live together rất là khó. Thì chúng ta có thể trải qua một cái mà gọi là ví dụ như là khi mà các bạn đi ở một cái khu vực gọi là nursery, tức là khu chăm sóc sức khỏe ở Singapore, thì các bạn có thể thấy được rất là nó là vườn ươm. Dạ. Dạ. Xin lỗi. Thì vườn ươm á, thì các bạn có thể thấy là có rất là ít cây ở đó.
I will keep it short next time. Yes. So later, can you just, sentence by sentence? Okay. Yeah. Sorry. Then I will talk more. Some sentence. Yes. Cái ý của ông này như thế này nè, tức là khi mà thiết kế đó, thì cái hàm lượng của cái chất xám của con người trong cái thiết kế rất là quan trọng để sống chung với hoang dã. Thì có một số người thì cho rằng thí dụ như con khỉ nó lọt vào trong nhà thì tìm cách giết khỉ bớt đi, thì nó sẽ không vào nhà được. Nhưng mà đối với thiết kế mà suy nghĩ cho kỹ lại á, thì phải tìm cách làm sao để con khỉ nó làm cái ban công, cái tay vịn làm sao con khỉ nó không nhảy được vào nhà được. Thì cái đó tức là con khỉ vẫn sống mà ta vẫn sống. Như vậy thì ở đây là khi mà chúng ta chỉ cần thay đổi cái cách suy nghĩ thì cái giải pháp nó sẽ khác. Còn nếu mà chúng ta suy nghĩ theo mà hướng đây họ nói phương Tây với phương Đông nữa thì nó sẽ dần dần là một bên sẽ chết và một bên sẽ sống, thì cuối cùng cái hệ sinh thái nó sẽ mất cân bằng. Thì cái ý của ông là như vậy, cái hàm lượng chất xám của người thiết kế trong một cái công trình nó rất là quan trọng và chúng ta phải suy nghĩ kỹ hơn. Sống cùng nhau. I have a question for you. Sau đó mình sẽ dùng tiếng Việt để cho mọi người dễ hiểu và nhờ bạn dịch dùm. Cái câu hỏi đầu tiên là vì sao mà một doanh nghiệp hay là một văn phòng thiết kế cảnh quan mà các anh lại dùng tên là salad dressing? What is it mean? The meaning of the salad dressing? Why you don't just name? Okay, this is interesting. I am 47. Yes. Okay. Sorry. Just câu hỏi là thì đối với câu hỏi này ông nói đây là một câu hỏi rất là thú vị. Thì trước tiên là ông muốn nói là ông đã 47 tuổi rồi. Okay, yes, you just keep short. Okay. Yeah. Before me, the boomers, baby boomer, and also I'm Gen X, but I'm at the end of Gen X. They like to call company by their name. Hảo in Singapore is Wong Man Sam and Richard Hassel. There's also a HYLA in Singapore. It's not H阜Landscape Architect. Có nghĩa là trước cả cái thế hệ của tôi và tôi thậm chí là thế hệ Gen X thì họ thích sử dụng cái tên của họ cho cái công ty của mình. So I try to be a bit younger and try not to be in the Gen X. So I try to be in the Gen Y. So in Gen Y, funny names come about. Và tôi giống như là tôi cố để trở nên một cách gọi là to lớn hơn và thoát khỏi cái trẻ hơn, tức là trở nên là to lớn hơn, trẻ hơn và ông thoát khỏi cái thế hệ của mình, cho nên ông cố tìm một cái cách tên là ấn tượng hơn để cho công ty của ông. So salad dressing is not a restaurant. Salad is green, dressing is designed to make it and dress it up. Như vậy ở đây á, salad dressing á, không phải là một cái nhà hàng. Salad ở đây có nghĩa là xanh và dressing ở đây có nghĩa là thiết kế. Thì cái ý nghĩa của cái salad dressing đó, có nghĩa là mình thiết kế lại cái mảng xanh làm sao cho nó phù hợp hơn. Thì đến cuối cùng thì ý nghĩa của salad dressing nó đi thành một cụm như vậy. Tại vì ổng là cuối của Gen X rồi, bây giờ ổng trẻ hơn. Thì nó Gen Z của mấy bạn đó là ổng muốn hòa mình vào trong đó. Tức là ông ấy không muốn là Gen X mà ông muốn là thế hệ sau của X. Thế tức là để trẻ hóa ra. Thank you for the name, for meaning of the name. Tôi nghĩ rằng là cái việc mà chúng ta có một cái buổi nói chuyện của các diễn giả trẻ nhưng mà rất sâu sắc về nghề ngày hôm nay là rất quan trọng, bởi vì là ở Việt Nam thì cái ngành giống như các anh có nói là ngành thiết kế landscaping design nó quá rất là gần đây mới có, và mỗi người hiểu theo một kiểu, và chính vì vậy mà thà chúng ta từ từ và thận trọng bước
chứ đừng bước quá vội vàng mà có khi lại còn hủy hoại thêm. Thì 4 diễn giả hôm nay nói cho chúng tôi rất là mong muốn mở, chúng tôi trường đại học rất mong muốn mở cái ngành thiết kế landscape, và thực sự sau khi nghe cái buổi này chúng tôi thấy rằng nó hối thúc mình rất là nhiều là phải mở ngay và đi từ những bước tử tế ban đầu, phải tử tế. To explain a little bit more, she's like a professor from the university, like the architecture university. So she actually meaning like there's like all the thing that you talk about today is kind of really new in Vietnam. So she wants to like open it's kind of like different discipline in like the new one discipline in the university. She meant that the landscape design in Vietnam is very new. It's not you are talking new, but from our side, the landscape design is very new. And after hearing from you, she decided to preparing the step by step for the new program landscape architecture in university, and she thought that you need to be doing carefully step by step and do not doing very fast. Mở ngay nhưng mà không có đi quá nhanh, tức là mở ngay lập tức bây giờ thì rất Open là immediately but not too fast. not question. Not This is question, a just question. explain. Ở Việt Nam thì rất nhiều người hiểu sai về từ phát triển và phát triển bền vững, và người ta cho rằng là cái từ mà tốc độ đô thị hóa và tốc độ phát triển nhanh nó giống như là một cái cụm từ mà đầy là tự hào về Việt Nam, tự hào về sự phát triển, nhưng cái đấy là sai lầm. Mà thực chất ấy, là phát triển chậm mới là phát triển bền vững. Thế thì cái câu chuyện mà ngày hôm nay các anh đưa ra cái chữ tái hoang dã là một từ trong suy nghĩ của tôi, nó quá đúng với những cái gì mà tôi đang nghĩ về chuyện là chúng ta phát triển chậm. Nên là việc đầu tiên là tôi cảm ơn tất cả những diễn giả ngày hôm nay. Nhưng mà thêm vào đó là tôi muốn nói là tại sao cái từ tái hoang dã đó lại xuất phát trong ý của mọi người, và làm thế nào để cái câu chuyện tái hoang dã đối với một cái đô thị như thành phố Hồ Chí Minh. Hiện nay chúng tôi có 2 mét vuông trên đầu người, chúng tôi đang mong muốn 12 mét vuông cây xanh trên đầu người, mà trong khi đó Singapore đang là 40 mét vuông trên đầu người. Thì làm thế nào với cái diện tích nhỏ như vậy mà có thể tái hoang dã được? So she meaning that like we are so proud in Vietnam right now. We are development really fast and everything is like speed up. But it's not that she mean. Like she want everything is like, because if we want to develop like sustainable place, sustainable like sustainable development, so we have to take it everything really slow. It's gonna be so much better. Like today you are talking about the rewiring the nature is like exactly what she want to do. Is she want to recreate the urban design. So also she mentioned about like in the city right now, we only have 12 square meters. 2 meters. 2 square meters per person. For But in green Singapore space. it's like a little bit more like 4. But how can improve to 12? So she want to improve it, and she want to know like how she could improve it. And to compare with the Singapore with about 40 square meters per person. So this is definitely not a landscape question. This is a capitalist question. Yes. So I will answer why it is this way and why we, as Southeast Asians, are a bit slower. There's a book by Amitav Ghosh from India. He's a very famous writer. It's called Nutmeg Curse. To keep it simple, okay, you don't have to explain. I can explain. You don't have to explain. Ông ấy nói là câu hỏi này rất khó, mà nó cũng không phải về vấn đề hải quan, mà nó vấn đề về đô thị, và nó mang tầm vĩ mô của đô thị. Và can you repeat a little about the writer? Okay. The writer. Writer is Amitav Ghosh from India. Tức là cái ông này từ Ấn Độ. So what do you do realize why we are having a bit more difficulty and anxiety is because last century we had very difficult time with the West.
So what really happened is that extractivist economy is what a lot of Southeast Asian countries are in. We are very rich in resource, in mineral. Thì ý của ông ấy muốn giải thích đó là hiện tại là mình đang ở trong một cái thời kỳ mà mọi người có thể nhìn thấy là mình có một cái sự anxiety là hơi căng thẳng, tại vì là tất cả những cái đất nước ở trong cái Đông Nam Á của mình đó là hiện tại là đang bị khan hiếm về các nguồn năng lượng tự nhiên, bao gồm tất cả các nguồn năng lượng, bởi vì cái mức độ đô thị hóa quá cao. So I learned from Mr. Thong yesterday when I was eating dinner. He said, Vietnam has this place that produces very good lychee. Lychee. Right? Thì hôm nay ông ấy đã có một cái buổi ăn, hôm qua ông đã có một buổi ăn tối với lại là ông Thống, anh đúng không ạ? Dạ, thì là anh ấy mới biết được một cái thông tin là Việt Nam mình hiện giờ đang xuất khẩu vải. So he said, today the lychee goes to Australia and China. Ông ấy cũng thông tin cho ông biết được đó là cái vải đó hiện giờ mình đang xuất khẩu sang Trung Quốc với Úc. Yeah. So this is not wrong, but it is from the land. You are actually selling the land to overseas. Cái điều đó là không sai một chút nào, nhưng mà có điều nó cũng mang một cái ý nghĩa là mình đang bán đất của mình sang một cái đất nước khác. So we now look at design. Bây giờ thì mình quay lại cái vấn đề về thiết kế. Design, you're not selling your land. Design, you're selling the brain of the people. Khi mà mình thiết kế thì mình không có bán đất, mình không có bán cái nguồn tài nguyên, nhưng mà mình bán cái chất xám của mình. So, all those developers out there who are listening, please pay more for this. Gửi tới tất cả những người đang muốn phát triển trong tương lai là hãy đầu tư nhiều vào cái phần mà chúng tôi bán chất xám. I think for the young people down here, please understand that we are no longer handicapped today. Hỡi những cái bạn mà đang nhà thiết kế trong tương lai là các bạn phải hiểu được rằng đó là tụi mình đang là những người nắm trong tay cái sứ mệnh đó. What you can see on the internet is same as people who can see in Europe, in America, in everywhere. You can learn as much as these people today. Những cái gì mà các bạn đang xem trên internet trong hiện tại là những gì mà tất cả những người ở châu Âu, ở những cái nước đang phát triển khác họ đang coi cùng thời, đồng lúc với các bạn luôn. Có nghĩa là cái chất xám của mình là đang hấp thụ cùng một lúc đó. And also you can share. Because of that, you can share what you have with the rest of the world. Thế cho nên là bản thân các bạn cũng có thể là tự share được, tự chia sẻ cái hiểu biết của các bạn với thế giới được. So, I think this gives you a certain answer to what you asked about the city planning. Why is it so difficult? Because we are still in a very extractivist economy. We are not moving into the love of labor economy. You look at Singapore. Singapore has nothing. In resource, we don't have enough water, we don't have enough land, we don't have a lot of things. But actually, it is through the people trying very hard to sell who they are. Hiện tại nè, như mọi người đang thấy là mình đang ở trong cái giai đoạn rất sớm của những cái việc mà hình thành ra những cái đô thị từ cái trí óc của những người thiết kế. Cho nên là các bạn phải hiểu được rằng là bây giờ là thời đại để các bạn xây ra như Singapore là họ không có cái nguồn tài nguyên thiên nhiên nào hết, nhưng mà họ vẫn có đang trên đà phát triển rất là tốt. So actually, I came to Vietnam because so many nowadays the design that is featured in Southeast Asia come from Vietnam. Thì ở đất nước của ông có rất là nhiều những cái người thiết kế đến từ Đông Nam Á của mình. So there is something at least at the first step that is correct. There is at least something that is first step correct. Because to answer the second question, how to push sustainability into urban design,
that I think require Vietnamese to actually start to appreciate what they really have, because as a foreigner, I came here also to get to know Vietnamese. And I would say in 1998 when I was in school, I actually look at this gentleman down there, his work, Mr. Andy Cole, glass garden in Chelsea, right? In your backyard, okay. Somehow I thought it's Chelsea because, yeah. And I learned actually. And you have some very good designer around. So if you look at K-pop, how Korea actually sell their own designers and the stars and the actors, I think we need to start to think. Not so long because, okay. Chắc mọi người cũng hiểu rồi, nhưng mà để em giải thích lại sơ sơ thì là ý của ổng là mình nên tự hào bởi vì mình là những nhà thiết kế rất là trẻ và thật sự là người Việt mình có rất là nhiều những tiềm năng. Giống như là ổng học từ năm 1998 là ổng ở trường, nhưng mà ổng nhìn những cái người như anh Andy Cao ngồi ở đây là đã thiết kế ra những cái công trình rất là nổi tiếng rồi, thì là không có lý gì mà mình lại đây cũng là để trả lời cho cái bước số 1 mà cô đã hỏi luôn á, là mình bản thân nội tại của nhà thiết kế trẻ Việt Nam mình đã có năng lực rồi thì mình nên tự hào về nó và mình nên sử dụng nó, không bắt đầu chia sẻ với thế giới, ý là vậy. Yeah. How about the vertical garden for the city? Vertical garden, wow. So what you need to know is that this is a very complex equation. What I'm trying to encourage here, so we are landscape architect, but you look at our work, we are not only talking about landscape architecture. This is very important. So it is not about specialization. Specialization is last century. For example, you are a doctor, so you don't, and you are a doctor of the heart, cardiologist, you don't have to know about food that people eat. But we all know today, heart is so near to the stomach, and also the brain is to the stomach is the same. So today we understand that with information and technology going on, you should stop thinking about specialization. Anh Tuấn có hỏi là như vậy thì về cái vườn đứng thì mình nên xử lý về cái khối thông tin nó như thế nào, thì ổng có trả lời là thực ra đó là hồi xưa đó, là mỗi khi mà mình chia cái ngành đó, ví dụ như là hồi xưa là bác sĩ chia những cái ngành là về não, về ngực, riêng ngày mỗi ông biết một cái bộ phận như vậy, nhưng mà những cái thiết kế của salad dressing thì họ không chỉ focus vào, không chỉ tập trung vào trong cái thiết kế cảnh quan mà họ còn đi bao trùm tất cả những cái dạng thiết kế khác nữa. So for example, I don't mean that tomorrow I start to be a doctor, but I can learn more about medical, and as a designer or as an artist, I can start to create new things. Thì ý ổng không phải là mai mốt là ổng sẽ đi học bác sĩ đâu, nhưng mà đại khái như là ổng sẽ phải học thêm về những cái hiểu biết về giống như kiểu chữa lành đó, những cái hiểu biết về cái tốt cho sức khỏe thì học thêm những lĩnh vực mới sẽ bổ trợ vào trong năm 2 để tạo ra cái mới. Cái lĩnh vực về artist, về nghệ thuật nữa, thì những cái đó nó sẽ bổ trợ lẫn nhau. So I'm gonna answer the landscape answer now. So I think the thing about greening the city is not about putting green alone. In environmental crisis, it's separated into two parts. The first part is climatic. Climatic is very much human created. You're talking about solar panel, you're talking about energy issue. In Mekong, we know a lot of dams are being built at this moment to call it as renewable energy. Thì để nói về cảnh quan thì bây giờ mình mới quay lại cái câu hỏi về cảnh quan. Thì hiện tại trong thiết kế cảnh quan thì nó có hai cái ngành chính. Ví dụ như cái ngành số 1 là mình đang nói về khí hậu. Thì hiện tại ở Việt Nam mình như là ở đồng bằng sông Cửu Long hiện giờ đang xây rất là nhiều những cái nhà máy về tấm nhiệt điện năng lượng mặt trời á. So what can landscape architect focus on is not only about greening your building, it's
is about then how to look at biodiversity, how to create spaces that we can share. Nói về cái việc mà làm phủ xanh của đô thị là không phải là chỉ có một cái việc là mình trồng thêm những cây xanh, mà mình còn phải là coi hết tất cả những cái lĩnh vực có liên quan đến cái ngành đó nữa. For example, this place is a co-working space. Ví dụ như cái không gian mà mình đang ngồi hội thảo hôm nay là cái không gian mà làm việc cùng nhau. Làm việc bên cùng kia nhau. làm việc, còn bên này hội thảo. Tức là không gian làm việc cùng nhau. Không gian Tức là làm ý việc tức cùng là nhau. ông ấy nói tức là nếu mà thiết kế cảnh quan không phải là câu chuyện mình chỉ làm xanh công trình, mà mình sẽ tạo những không gian xanh, những không gian mà có thể cùng nhau tương tác, cùng nhau chia sẻ. Và anh ví dụ luôn là trường hợp C.space, đây là cái việc mà co-working, tức là cùng nhau chia sẻ cái không gian làm việc. Tức là chúng ta không, ý tức là chúng ta không thể sống một mình, chúng ta không thể sống tách biệt. So can you share with a forest in the city? Như vậy thì câu hỏi ở đây á, là liệu rằng con người của mình có thể chia sẻ không gian rừng ở trong cùng một cái đô thị không? Chúng ta có thể chia sẻ không gian cho rừng hay không? Tức là nếu chúng ta sống ở một mình thì nó sẽ không có không gian của rừng, nhưng mà chúng ta có dám bỏ bớt đất để chúng ta sẽ cho không gian tự nhiên không? So I'll answer about also the vertical landscape. Câu hỏi này. So vertical landscape may sound fantastic, but the next question that you'll be asked as a landscape architect is how to maintain. Cái không gian vườn thẳng đứng như các bạn nên tạo dựng cái vườn thẳng đứng của đô thị hiện nay, thực sự nó là một cái khái niệm mà nó rất là nghe nó sáng loáng á, nhưng mà muốn trả lời câu đấy thì không. Bây giờ cái câu hỏi tiếp theo phải là làm thế nào chúng ta duy trì cái vườn đứng đấy. Tại vì thực tế như tất cả mọi người đều hiểu, tức là cái vườn đứng nó với cái kỹ thuật rất là phức tạp, và cái chi phí mình phải duy trì duy tu nó mới là cái phần nhiều, chứ không phải câu chuyện là mình trồng làm cái vườn đứng đó. Next question is, what about the insects? Can you eat it? Not really, I mean, mosquito. Next question is definitely mosquito. Và cái câu hỏi tiếp theo đấy là những côn trùng sẽ như nào, và ví dụ đây điển hình nhất là câu chuyện của con muỗi, và chính Catherine talking about the mosquito, nói về câu chuyện là con muỗi, mà muỗi là cái loài giết mình nhiều hơn so với những bệnh khác. So we came out with something called square forest. Sorry. Catherine. No. I asked Miss Tina. So square forest is about having a forest in the city. Let's say in your garden, you have maybe very beautiful grass lawn for party. So we try to create small forests here, maybe about even 2 by 2 meter. In the tropics, you can get 20 species. And you don't need to maintain because it's a square. Whatever happen inside. Thì bây giờ mình sẽ quay lại cái khái niệm mà mấy nãy họ đã đặt ra là 1 mét vuông rừng. Thì như trong đô thị của mình á, thì ví dụ như mình có trong một cái căn nhà mình có khoảng là một cái khoảng cỏ ở phía trước, thì mình có thể là để tổ chức party hoặc một cái gì đó. Nhưng mà người ta đặt ra một cái câu như vậy là liệu rằng mình có thể là làm thành là 1 mét vuông rừng hoặc 2 mét vuông rừng hay không, và cái mình không tốn cái chi phí bảo trì cho cái khu vườn 1 mét vuông rừng và 2 mét vuông rừng đó, mà mình có thể có đến 20 loài thực vật khác nhau sinh sống trong cùng một khoảng mét vuông đó. So you can go up to 9 by 9 meter. Mình có thể bắt đầu từ cái khoảng là 9 x 9 mét vuông. 9 by 9 meter, you can bring your foldable chair that is designed maybe by between me and Mr. Tong, or between me and Mr. Andy. And we can take the chair, go inside and sit. And then after that, we take the chair, we come out, and then the animals go back. Như vậy thì thỉnh thoảng là khi mà trong cái khoảng vườn 9x9 đó thì là mình có thể là lấy một bộ bàn ghế gấp lại vô nó ngồi, sau đó rồi ngồi xong ăn uống nói chuyện xong rồi mình lại đi ra khỏi, mình trả lại không gian sống đó cho động vật và thực vật ở trong cái khu vườn đó. So the difference down here is that, you know, there's a difference. When you tell your client
excuse me, I need your whole garden to become a forest kind of garden, they will start to lose their focus because land equals to money. Land is property. But if you tell them it's a square forest, it is something that they appreciate with their heart because you can see it very clearly. Như vậy thì quay trở lại cái bài toán là nói với những cái nhà đầu tư là họ muốn làm cái khu vườn nhớ trong cái nhà của họ, thì có thể là họ sẽ không đồng ý đâu, tại vì là 1 mét vuông nó rất là nhiều tiền. Thì mình thuyết phục họ như thế nào? Mình thuyết phục họ là mình sẽ làm một cái gì đó giống như là một khu rừng trong nhà họ, hay là mình sẽ thuyết phục bằng cách là mình thuyết phục đó là cái 1 mét vuông rừng mà mình sẽ tạo ra để mà mình tạo cho họ một không gian sống. Chia sẻ thêm nữa là ở đây mình đừng dịch cái từ forest là rừng, tại vì 1 mét vuông hay 9 mét vuông không bao giờ tạo thành rừng được, mà chúng ta chỉ nó là một khu vườn thôi, tại vì nó rừng là một cái hệ sinh thái rất là đa dạng, nhất là cái không gian sinh thái đấy nó đòi hỏi yếu tố đa dạng sinh học rất là nhiều. Có thể là chúng ta có thể rất nhiều loài, 20 loài nhiều nữa, nhưng mà nó không bao giờ gọi là rừng được. Nên ở Việt Nam chúng ta dùng từ forest nghĩa rộng hơn, nhưng ở đây ý của họ tức là một cái không gian xanh, chúng ta có thể tạo lập cho cái hệ sinh thái, một cái hệ sinh thái nhỏ gọn trong không gian đô thị. Chúng ta nên hiểu như thế đúng hơn là chúng ta coi 1 mét vuông, 2 mét vuông là rừng thì không bao giờ. Có câu hỏi nào khác của quý vị không? Did you finish your Last one is, you're not planting a plant, you're planting back an ecosystem. Cái cuối cùng cái ý mà ông muốn nhấn mạnh là mình không phải là trồng một cái cây đâu, mà mình đang trồng một cái hệ sinh thái, tạo ra một hệ sinh thái nhỏ ở trong chính khu nhà của mình. Đấy chính là cái giải thích mà nó không phải là rừng mà nó là một hệ sinh thái. Em mời anh tự giới thiệu, xong đó là mình đặt câu hỏi. Dạ, em tự giới thiệu, em tên Thịnh đến từ HÍ. Em có câu hỏi là dạ HÍ. Cái câu hỏi của em đó là tạo dựng một cái hệ sinh thái ở trong phố thôi, thì cái cân bằng hệ sinh thái nó rất là quan trọng, vì trong đó là có các động vật cũng như thực vật liên kết với nhau để nó bổ sung chéo với nhau để nó cân bằng một cái hệ sinh thái. Thì mình làm thế nào để mình duy trì được cái sự cân bằng đó? Em muốn giải đáp được cho em là cái làm sao để mình duy trì được cái sự cân bằng đó, tại vì cái số lượng cá thể thì có thể nó sinh sôi nảy nở ra, mình không kiểm soát được. His idea is like if you create an ecosystem in your garden, it's kind of like you have to find the balance between all the species, all the animals who live in, and if like all those ecosystem growing, how can you control the balance? You don't control. Anh không có kiểm soát. You live with it. Anh sống ở trong đó, anh không có kiểm soát. Không cần kiểm soát. It's already 2 meter by 2 meter. I don't think you want to control even 2 meter by 2 meter or 9 meter by 9 meter. Nó chỉ là cái khoảng là 2 mét vuông hoặc 2 mét vuông, không phải là 9 mét vuông thôi. Thì mình không có kiểm soát mà mình sống chung với nó. Lỡ ví dụ như trường hợp là các cá thể trong đó nó sinh sôi nảy nở quá cái mức không gian đó. They want to ask in case like all the species, all the animals like growing too much, like a lot. Species. Like you Can grow. I think, you know, if you're scared of monkey, I let you know, monkey does not kill, the car kills. Có nghĩa là ý của ông là ví dụ như trong trường hợp con khỉ chẳng hạn ha, con khỉ nó không có giết mình mà là ô tô nó tông chúng mình là chết á. Ý ông là vậy đó. So I tell you, this is very interesting. The more I talk to Mr. Tong, the more I believe monkey does not kill. It's the car that kills. So all this thing is also a matter of the mind. So people are changing. In the past, you don't understand. Actually, you maybe think the monkey can kill because yes, it's true in science, monkey have rabies sometimes. So you're very scared monkey kill. But today we got one thing. We got data. Data. D-A-T-A.
ổng nói là càng lúc càng nói chuyện gì với anh Thống á, thì ổng càng khẳng định chắc nịch luôn á, là con khỉ nó không có giết người mà ô tô mới tông chết người. Cho nên là ví dụ như là mình sống ở trong cái không gian đó thì You can find out. Actually, I haven't Googled.